Ánh đèn thành phố New York nhấp nháy như những vì sao đang tắt bên ngoài căn hộ của Julia. Chiếc điện thoại của cô sáng lên với tin nhắn cuối cùng của anh. Anh cần khoảng không? Đôi tay cô run rẩy. Ngực cô cháy bỏng. Khoảng không? Sau tất cả những gì đã qua, cô muốn hét lên, muốn biến mất. Trong 2 năm, Julia đã xây dựng cả thế giới quanh Ethan. Vị giám đốc tự tin từng khiến cô cảm thấy sống động. Nhưng giờ đây, anh đã biến mất. Không cuộc gọi, không trả lời. Chỉ còn sự im lặng, vang hơn cả sấm sét. Đêm đó, cơn giận là tất cả những gì cô còn lại. Cô ném điện thoại lên ghế sofa. Anh sẽ không bao giờ phá vỡ tôi lần nữa. Cô lầm bầm, không biết rằng cơn giận này chính là khởi đầu cho sự tái sinh của cô. Sáng hôm sau, Julia trôi qua văn phòng như một bóng ma. Gương mặt phản chiếu trong thang máy làm cô giật mình, đôi mắt trống rỗng, tóc rối bù. Một người lạ đang nhìn lại cô. Trong phòng nghỉ, cô nghe thấy những lời thì thầm. Bạn có thấy bài đăng của Ethan không? Anh ấy đã đi cùng người mới rồi. Thế giới như nghiêng. Cô khóa mình trong nhà vệ sinh, nước mắt rơi cho đến khi một thứ gì đó trong cô bùng nổ. Không khóc nữa, cô thì thầm. Tối hôm đó, thay vì lướt mạng một cách u sầu, cô mở YouTube. Thuật toán hiển thị một video của Mel Robbins, ba thói quen nữ tính khiến anh ấp ủ bạn. Cô suýt cười, nhưng giọng nói của Mel đã dừng cô lại. Bạn không thắng bằng cách rượt đuổi. Bạn thắng bằng cách trở thành. Bằng cách nhớ giá trị của chính mình. Julia ngồi bàng hoàng, nước mắt khô dần thành quyết tâm. Anh ấy không phải câu chuyện của bạn. Bạn mới là câu chuyện. Đêm đó, cô xóa ảnh của Ethan, tắt tiếng hồ sơ của anh, và viết trên một trang mới, chiến dịch tái sinh. Vài tuần trôi qua, Julia âm thầm thay đổi. Cô ngừng chờ tin nhắn, bắt đầu đi bộ lúc bình minh, ăn uống lành mạnh hơn, cười trở lại, vì chính mình. Ở nơi làm việc, ý tưởng của cô tỏa sáng. Bạn đã thay đổi, Julia, sếp cô nói. Bạn rực rỡ quá. Những đêm của cô trở nên thiêng liêng, im lặng, cầu nguyện, kỷ luật, và câu thần chú riêng. Tôi buông bỏ những gì không còn phục vụ tôi. Tôi thu hút những gì làm tôi mạnh mẽ. Nỗi đau trở thành nhiên liệu. Khi được hỏi làm sao cô giữ bình tĩnh như vậy, cô mỉm cười. Tôi ngừng cố gắng để được nhớ bởi người đã quên tôi. 2 tháng sau, cô gặp Ethan trong sảnh công ty. Anh trông nhỏ bé, không chắc chắn. Julia. Trông bạn khác quá. Con người thay đổi, cô trả lời. Anh ngập ngừng. Chúng ta có thể nói chuyện một lúc được không? Julia cũ sẽ tan chảy. Julia mới mỉm cười, bình thản, tự do. Tôi chắc là bạn đã thay đổi rồi, cô nói, bước đi. Đêm đó, những ánh đèn thành phố từng chế nhạo cô giờ như những phước lành. Cô viết dưới chiến dịch tái sinh, câu chuyện tiếp tục, nhưng giờ, tôi là tác giả. Cô nhận ra rằng chữa lành không ồn ào, nó là sự im lặng nơi bạn gặp lại chính mình. Ethan chỉ là một chương, không phải kết thúc của cô. Trả thù vĩ đại nhất không phải là trả thù, mà là bình yên. Vài tháng sau, Julia ra mắt Live Again, những cây nến thủ công dành cho những người từ chối sống trong tổn thương. Đơn hàng đổ về. Tin nhắn gửi đến, những cây nến của bạn đã giúp tôi chữa lành. Tôi cảm thấy được nhìn thấy qua câu chuyện của bạn. Nỗi đau của cô đã tìm thấy mục đích, rồi một đêm, một tin nhắn xuất hiện, tôi vẫn nhớ bạn. Tôi đã phạm sai lầm. Ethan, Julia nhìn một lần, khóa điện thoại, và thì thầm, một số câu chuyện tốt hơn nên để dang dở. Bên ngoài, ánh đèn New York lấp lánh như phước lành, nhắc nhở cô rằng ngay cả những chương tối tăm nhất cũng kết thúc bằng bình minh, và đâu đó sâu thẳm bên trong, Julia cuối cùng thì thầm, không với anh, mà với chính mình, tôi tự hào về bạn. Bạn đã làm được. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy dành một chút thời gian để thích, bình luận và đăng ký kênh. Hãy cùng nhau nhắc nhở rằng sự trưởng thành bắt đầu ngay khi chúng ta từ chối bỏ cuộc. Bạn không cô đơn, bạn là một phần của NPUSA.